Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Hôm nay thì mình sẽ review một trong những cái mà có thể nói là cực kỳ quan trọng đối với những cặp đôi chuẩn bị cưới và sắp cưới, đó là cặp nhẫn đính hôn. Hôm nay chúng ta thử review xem một cặp nhẫn đính hôn của Doji xem như thế nào nhé. Rồi, mình có một cặp nhẫn đính hôn đây. Cái hộp bên ngoài của sản phẩm là Doji luôn luôn tỏa sáng của đấy, kết hợp với rất nhiều các nhãn hàng Diamond House này, Wedding Land này, Lục Phát Tài luôn tỏa sáng. Có thể nói rằng thị trường nhẫn cưới hiện nay thì có rất là nhiều các cái nhãn hàng lớn, và thường khi người ta nhắc đến nhẫn hay là vàng bạc, người ta hay nhớ đến một cái thương hiệu lớn, đó là Bảo Tín Minh Châu. Nhưng mà ngoài Bảo Tín Minh Châu thì cũng có rất nhiều các cái thương hiệu trang sức vàng bạc đá quý khác như là Doji, PNG, rất là nhiều. Và hôm nay thì mình trải nghiệm thử cái sản phẩm trang sức nhẫn cưới của Doji, của tập đoàn Đỗ Sa, xem như nào. Tại vì thứ nhất là Doji hiện nay đang có rất nhiều cái chương trình khuyến mại. Khi các bạn mua hàng ở trên, có thể là trên web này, mình hoặc là tham gia các ứng dụng của fanpage, thì mình sẽ được có rất nhiều các cái voucher, hoặc là mình đăng ký làm thẻ thành viên của Doji cũng được, sẽ có rất nhiều các cái mã giảm giá ưu đãi cực lớn. Ví dụ như cái chiếc nhẫn này mua thì mình có được một cái mã giảm giá giảm đến 500.000 cho cái chiếc nhẫn này. Đó, rất là lợi luôn cho các bạn chuẩn bị mình làm đám cưới tổ chức, thì mình có thể có thêm một sự lựa chọn về nhẫn cưới chẳng hạn. Tại vì đây là một cái không thể thiếu, bắt buộc phải có. Rồi, đó là một chút thông tin về Doji. Bây giờ mình sẽ giới thiệu qua một chút đây. Sản phẩm mình mua thì mình sẽ có cái này, và đi kèm chúng ta sẽ có là hóa đơn với cả phiếu bảo hành. Hiện tại thì cái đợt trước mình mua, mình làm rơi mất cái phiếu này rồi, nhưng mà ra Doji thì các bạn cũng hoàn toàn hỗ trợ rất là tốt, có cấp lại cho cả hóa đơn rồi. Mình mất cả phiếu mua, thực ra mình chỉ mang chứng minh thư ra mình vẫn có thể lấy được cái sản phẩm này. Rồi, bây giờ mình sẽ nói một chút đây, cái hộp bên ngoài này, khi các bạn mua anh em sẽ được một cái như này. Đó, đây, cái hộp nhẫn cưới này. Anh có muốn lấy em làm vợ không? Đấy, cái này các bạn lúc cầu hôn hoặc tỏ tình thì có thể là các bạn, nhiều bạn nam sẽ mua trước. Nhưng mà hiện nay có rất nhiều cặp đôi là rủ nhau ra mua để chúng ta cùng thử xem nhẫn như thế nào. Còn nếu mà trường hợp anh em mua để muốn gây sự bất ngờ cho người yêu, người tình, người bạn của mình, người vợ, thì có thể mua này. Hoàn toàn chúng ta cũng có thể chỉnh lại cỡ rất là đơn giản thôi, không khó khăn là gì cả. Rồi, ở đây mình có một chiếc nhẫn của Doji, hộp bên ngoài đây bằng nhung nhá, anh em rất là đẹp, nhìn rất là xịn luôn. Đó, chiếc hộp này là kỷ niệm rất là lớn trong cuộc đời của mỗi người. Đây, chúng ta sẽ mở ra như này. Đây, ở đây thì mình có một cái sự lựa chọn nhẫn cưới. Hiện nay thì có hai sự lựa chọn nhẫn cưới theo mình thấy trên thị trường. Đó, thứ nhất là anh em có thể sử dụng vàng tây, vàng ta, hoặc là dùng vàng trắng như này. Hiện nay thì mình theo xu hướng của mình thấy thích là sử dụng vàng trắng hơn. Tại vì thứ nhất là cái màu sắc nó rất là trẻ trung nhã nhặn, và thứ hai thì mình dùng đeo trên tay thì nó cũng rất là năng động. Còn nếu mà anh em thích vàng tây hoặc là vàng ta thì cũng không sao cả. Tất nhiên thì vàng ta nó sẽ đắt hơn, vàng tây thì nó cũng cỡ ngang giá với cái nhẫn này. Rồi, ngoài hình thức là chúng ta có thể mua trực tiếp tại cửa hàng để thử, thì mình cũng có thể mua thêm một cái nữa là các bạn có thể mua online. Đó, dưới đây cái này anh em có thể mua ở trên cái trang web của Doji, đó đây, chị em có thể mua ở trên là trang sức doji.vn này. Đây có rất nhiều này này, dụ nhẫn cưới nhá, cho anh em xem này, nó có rất nhiều luôn. Mình có thể là lựa chọn trước ở trên web này, thì mình có thể là chủ động lấy được cái mã này, hoặc là khi ra cửa hàng ấy thì mình có thể chỉ cho nhân viên là tôi đã xem trên cái website của Doji rồi, tôi thích cái hình này, mã này. Thì khi các bạn ra cửa hàng, đây ví dụ nhẫn cưới này, thì chúng ta sẽ đỡ mất cái thời gian phải lựa. Tại vì rất nhiều bạn mình ra cửa hàng mình không biết mình thích cái nhẫn gì ra, nó cả một thế giới nhẫn luôn, sẽ rất là bị lóa. Tất nhiên mình có thể chủ động, nói chung là thời 4.0 mình có thể chọn nhẫn trước trên này, hoặc là anh em có thể đặt trực tiếp đấy cũng được, không lo. Cái này hoàn toàn Doji hỗ trợ các bạn có thể điều chỉnh cỡ hoặc là đổi trả rất là thoải mái luôn. Đây nha, ví dụ trên web của Doji là nhẫn cưới anh em đây này, nó có rất nhiều như là nhẫn cưới kim cương, nhẫn cưới vàng trắng, nhẫn cưới vàng vàng, nhẫn cưới vàng ghép, nhẫn cưới platinum. Ở đây thì mình trước khi mua mình đã xác định là mình sẽ mua vàng trắng, này mình sẽ chọn ra nhẫn vàng trắng này. Đó, thì nó sẽ có ở đây anh em, đây nó sẽ ra này. Đó, cho ra vàng trắng lại ra đây này, bấm lại nha, nhẫn cưới này, chúng ta chọn vàng trắng này, đây cái phần này. Đó, đấy, vàng trắng đây thì nó cũng có rất nhiều option cho anh em để chọn, như là như mình là mình sẽ ưu tiên là mua rẻ, mình sẽ chọn từ giá thấp đến cao này. Đó, và mình thấy ngay là cái em nhẫn Eros NR1411 là 5 triệu cổ 8 là rẻ nhất rồi. Mấy con sau tầm 6-7 triệu nhẫn cưới mua rẻ thôi, không đeo mấy đâu đây. Ví dụ đây mình chọn cái con nhẫn là Eros 14122 này. Rồi, đây là giá tham khảo nhé, tại vì cái giá này nó cũng phải điều chỉnh theo giá vàng thị trường nữa, nên nhiều lúc mình đặt trên này nhưng mà lúc ra thì có thể là nhẫn nó sẽ điều chỉnh tăng giảm một chút nhá. Rồi, cái này còn miễn phí giao hàng này. Đó, rất là sướng luôn, mua của Doji thì yên tâm. Một chút thông tin về cái này, đây này, và cái này nó sử dụng vàng trắng nhé, chất liệu vàng là vàng 14K.
Vàng 14K này thì tất nhiên nó sẽ rẻ hơn là vàng 24K nhé. 24K là nó vàng thật rồi. Cái này 14K thì là người ta còn pha thêm tạp chất vào. Có cả cái vàng 9K nữa cơ. Đó. Đấy. Các anh em lựa chọn cái mã rồi này. Đây nó có hướng dẫn cả cách chọn size này. Đây. Tại vì khi mua nhẫn chúng ta cần phải chọn cái thứ nhất là kiểu dáng, thứ hai chúng ta phải chọn cái cỡ, cái size nhẫn, tức là cái vòng tay như này. Ở trên web của Doji thì có hướng dẫn luôn, chúng ta sẽ lấy một cái dây chúng ta buộc chúng đo. Và khi anh em đo ra 30 mm thì chúng ta sẽ tính ra được cái đường kính của cái cổ tay này và mình có thể chọn size. Ví dụ như cái nhẫn chúng ta đeo ngón áp út nhá. Đo này, em lấy cái sợi dây chỉ buộc vào đây. Chúng ta duỗi cái đoạn dây ra, chúng ta đặt cái thước và trả cái trên như này thì nó sẽ ra cái cỡ của các anh em. Ví dụ như là cái tay mình đo sẽ ra là cỡ 13, tức là sẽ khoảng 17,5 mm. Đó. Tương tự vậy như bạn nữ để chúng ta có thể chọn size cho nam và nữ nếu mà bạn mua online. Đó. Tuy nhiên thì đo trên thực tế thì nhiều khi là mình đo xong rồi ấy, thì da mình có thể là bị đeo không vừa rất là nhiều. Như trường hợp mình cũng thế này, da thì có thể trường hợp là tay nó bị kiểu như thịt ấy. Thì khi mình đo bằng thước dây, cái thịt này nó bóp vào như này, nó dẫn đến là cái chiều dài của nhẫn này nó sẽ thay đổi và chúng ta chọn size siêu da sẽ bị lệch đi, nó làm chút. Nhưng mà hoàn toàn các bạn có thể đổi lại nhé. Có một số trường hợp mà chúng ta mua nhẫn nó bị to chặt thì bên Doji nó hỗ trợ anh em. Cái kép bắt buộc chúng ta sẽ cầm ra cửa hàng để cho thợ kim hoàn họ sẽ điều chỉnh lại sao cho vừa với tay và hoàn toàn miễn phí. Còn cái trong trường hợp mà chúng ta nới ra quá to chẳng hạn thì trường hợp bắt buộc phải đắp thêm vàng thì Doji sẽ tính tiền phí nhá. Còn bình thường thế này thì chúng ta có thể họ sẽ dùng kỹ thuật là chúng ta họ khơ cái lửa này thì nhẫn nó có một cái khuôn ấy, nó sẽ nở ra thôi. Đó, bây giờ phải đắp thêm vàng mất phí. Rồi, bây giờ mình sẽ review về em nhẫn này. Đây có cả kèm hóa đơn đây. Đó. Hóa đơn của mình đây. Đó, của Doji này. Hóa đơn cái này giữ lại trong trường hợp hóa đơn bắt buộc phải giữ trong trường hợp mà các bạn muốn bảo hành, ví dụ như anh em dùng thời gian này, nhân chúng ta bị gọi như là bị ốm màu chẳng hạn, và chúng ta tay bị to nhỏ đi thì mình có thể là cầm hóa đơn này ra để được hỗ trợ bảo hành miễn phí tại Doji nhá. Rồi. Và thứ hai nữa, cái trường hợp hóa đơn này trong trường hợp mà chúng ta bán lại cái nhẫn này hoặc là đổi cát sang mã khác thì sẽ cần hóa đơn để tra cứu. Ok. Rồi, một chút thông tin về cái sản phẩm của mình đó đây. Trên hóa đơn ghi là nhẫn cưới gì ấy. 4155 1411 đây này, nó còn Eros này. Đó. Giá đây. Đây là cái giá 5.8 triệu rồi, đi kèm chúng ta sẽ được là một combo 2 nhẫn nhé, một nam một nữ. Và tổng nó sẽ là 5.8 triệu ở đây. Đó, 5.880.000, gần 600. Và đây mình có cả mã giảm giá được 500.000 này. Nên mua cái bộ sản phẩm này chỉ có 5.380.000 thôi. Và còn được khuyến mại rất nhiều thứ như chúng ta được bộ chăn ga gối đệm. Trước mình có làm video review cái bộ chăn ga gối đệm của TNG Doji rồi. Còn nhẫn này về sau, hôm nay làm tiếp review nhẫn, nhận chăn với nhận nhẫn sau. Rồi, cái nhẫn của nam nó sẽ là 3 triệu 4. Cái này nhẫn của nam thường nó sẽ to hơn. Nhẫn của nữ thì nó là 2.460.000 đồng. Trên cái hóa đơn này thì nó sẽ có rất nhiều thông số như về tuổi vàng này, đơn vị tính này, số lượng này. Đây này, của mình đây, tuổi vàng là 58,5 thì không rõ lắm về cái thông số tuổi vàng này. Tại vì trên cái giá trị của nhẫn thì cái tuổi vàng càng lâu thì cái chất liệu vàng nó sẽ bị xỉn đi theo thời gian ấy. Đó, nó cũng có thời gian từ lưu các kiểu. Và đây nó có trọng lượng này, của nhẫn nam thì là 2,3, cái này mình không biết là mg như thế nào đấy. Rồi tổng là 5.380.000 đồng. Đó, của Doji mình mua tại Đô Xã Đàn đây, 209 Xã Đàn này, cái dấu của Doji. Rồi đây chút thông tin. Rồi đây là cận cảnh hai em nhẫn này. Thường như là kỹ thuật kim hoàn thì họ sẽ dùng găng tay, nhưng mà mình đây là mình dùng cái cách cá nhân mình chả dùng găng tay nhá. Thường là kim hoàn thì họ sẽ đeo một găng tay đen đây. Chúng ta sẽ mở ra này. Đó, kỹ thuật rất là cứng luôn. Đó. Rồi đây là có cái mã Eros 1411. Hai chiếc này thì nó sẽ giống nhau nhé, nó chỉ những cái họa tiết nó sẽ giống nhau, nó chỉ khác nhau về size thôi. Đây mình nhìn tay cho anh em nhìn này, một chiếc của nam này, một chiếc nữ. Chiếc của nữ là có 13, một chiếc mình cỡ 15, 14 thì không rõ lắm, phải đo. Đây, nó là chất liệu vàng trắng nhé, 14K. Đó. Rồi. Còn đây là những họa tiết này. Họa tiết trên đầu tiên là của nhẫn nam này. Chúng ta sẽ có những cái gân xiên như này. Đó. Và nó cũng sẽ làm hơi sần các bạn. Phần này sẽ hơi sần trên này. Một nửa cung nhẫn sẽ hơi sần. Và có họa tiết là những cái xiên này ở cái phần dưới này thì nó sẽ là bóng như kiểu cái vòng khóa. Đó, nó sẽ bóng luôn. Và đây nó sẽ có một cái đường gân xẻ đây, thì nó cũng đơn giản, nó cũng quá nhiều chi tiết ở đây. Đấy, tương tự như vậy đối với nhẫn nữ nhé. Nữ chúng ta cũng sẽ có là một cái phần sần ở đây, sờ kỹ thì sẽ hơi rát một tí, họ làm vân sần. Và cũng có cái họa tiết là xiên chéo như này, và cũng có một cái đường vát rãnh ở đây, đường vát rãnh bắt đầu từ chỗ này, một nửa cung nhẫn. Và phía dưới cung nhẫn này thì sẽ là phần chân bóng luôn. Đó, chân bóng. Đây là cái loại basic nhất, cũng rẻ nhất rồi. Còn nếu mà mình có cũng có thể thêm option là đính đá, mà nhẫn đính đá thì thường là chúng ta dùng đính đá chúng ta cũng rất hay là trong khi chúng ta sử dụng trong việc còn đi làm ấy, thì nó sẽ bị va quệt, có thể vào túi quần, vào khi đó chúng ta sẽ mất cái mặt đá và nhẫn nó sẽ có cái lỗ thủng này, nhìn rất là cười. Tất nhiên chúng ta có thể như mình thích là mình sẽ chọn nhẫn trơn như này. Đó, nó sẽ là cái phần nhẫn trơn như này. Đó, thì nó sẽ dùng trong công việc cuộc sống hàng ngày nó sẽ thuận tiện hơn rất là nhiều. Đó. Rồi, còn họa tiết bên trong của nó chúng ta sẽ nhìn đây. Đó. Ở bên trong này thì nó sẽ là một cái đường rãnh như này. Đó, đường rãnh. Nó làm cho lõm cái phần nhẫn này. Đó. Chứ ở bên trong là phẳng luôn nhá. Nó lõm thì nó đẩy cái phần này lên nhưng nó sẽ nhô lên một chút này. Đây này. Đó.
Và bên trong này thì khi các bạn mua nhẫn của Doji thì sẽ được miễn phí khắc các cái chi tiết này, chúng ta sẽ có tối đa được khắc khoảng là 10 bao nhiêu ký tự ấy. Ở đây thì mình thấy nhẫn này có khắc một cái là C, chữ C trái tim X và có cái ngày tháng đây là 10 tháng 10. Cái này tùy nhá, chúng ta sẽ có thứ hạng là bao nhiêu ký tự, anh em cứ khắc hết đúng ký tự của mình thôi, thích khắc kiểu gì khắc. Và bên này thì có cái thông số của nhẫn là 14k này, nhẫn này sẽ sử dụng vàng là 14k đó. Và bên dưới này chúng ta sẽ có cái logo của Doji này đó, có cái chữ của Doji, có cái mã của nhẫn luôn anh em ạ. Đây, nó ghi là 14k Doji cái gì á. Họ khắc rất là nhỏ ở trong này, nhìn rất là tinh, nhìn thấy. Đó, 14k Doji. Còn đây họa tiết đây, C. Cái này chắc tên cô dâu và chú rể, C trái tim X 10 tháng 10. Chất lượng 14k, hết rồi. Trên nhẫn này thì nó có luôn cả cái 14k Doji, cái gì LO gì đấy. Tương tự vậy, bên nhẫn của cái chân nhẫn nhỏ hơn rồi cho bạn nữ thì cũng có họa tiết là C trái tim X 10 tháng 10 4k đó. Đó. Cái phần nhẫn của nữ này thì nó cái phần này nó rát rất là mỏng ấy. Có thể do cái tay bạn nữ này bị to ấy, thì nó bắt buộc nó sẽ phải khò ở đây này, nó làm cái phần này nó bẹt đi cho nhẫn nó nở ra. Đây anh thấy cái phần của nam này thì không bị như thế này, phần của nữ cái phần này nó bị mỏng rất là nhiều. Và cà đi này thì bắt buộc họ sẽ phải khắc lại cái này đó. Thời gian mà mình thấy cái thời gian mà để chỉnh sai nhẫn thì mất khoảng 1 tuần nhá, khá là lâu. Tức là mình từ bên cửa hàng này họ sẽ vận chuyển ra cái trung tâm kỹ thuật, họ sẽ xử lý cái này. Và bây giờ mình sẽ đeo thử nhé. Nhẫn thì bắt buộc chúng ta sẽ phải đeo ngón áp út. Đấy, để bạn thử, hơi chật đó, mày bắt đầu vượt đó. Cái mặt ở dưới tay này nó sẽ là cái mặt bóng này, còn ở phía trên này chúng ta sẽ có cái họa tiết là vân sần, nó hình như kiểu dây thừng ấy đó, nó ám chỉ cho sự trói buộc mình nhiều như vậy. Đó là cái họa tiết của dây thừng. Rồi. Còn nữ thì chắc là mình sẽ đeo ngón áp út này vậy. Này, đeo ngón này. Còn đeo luôn ngón này cho anh em xem này. Đây là bên cho nữ này. Mã này là rẻ nhất của vàng trắng rồi, 5.880.000. Và anh em có thể đăng ký cái voucher trên fanpage thì ra được giảm 500.000, có 5.300.000 thôi. Cũng tùy theo chương trình khuyến mại. Từ thời điểm ở tháng 9 thì có chương trình khuyến mại mua được tặng chăn ga gối đệm. Ở tháng 10 thì có thể là trừ thẳng vào tiền, nó cũng rất nhiều. Cũng tùy theo chương trình của Doji nữa. Rất đẹp phải không? Đó, để tháo ra này. Một số trường hợp mà chúng ta không tháo ra được thì anh phải sử dụng nước xà phòng nhé, và nước rửa bát. Đây này. Trường hợp chúng ta bị những cái cờ tay này nó giữ lại rất là chắc luôn. Tháo rất là khó luôn. Đau á. Tháo ra cong của nhẫn. Nhưng mà trên đeo này nó mới giữ được. Nếu mà lỏng quá thì chúng ta sẽ bị tuột mất nhẫn. Đấy, ra rồi. Tháo cái này. Đó. Như vậy ngày hôm nay chúng ta vừa trải nghiệm thử cặp nhẫn của Doji vàng trắng hóa là Eros 1411 với giá là 5.800.000 đồng. Một cái công cụ cần thiết cho các cặp đôi chuẩn bị làm lễ cưới. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video clip và nếu thấy video hay mình nghĩ các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Ok, xin chào các bạn.